Tại sao, sau bao nhiêu năm sống trên đất Mỹ, cộng đồng người Việt vẫn không ngừng tranh cãi, vẫn chụp mũ lẫn nhau, vẫn chia rẽ bởi những khái niệm cũ kỹ như cộng sản hay tay sai? Câu hỏi ấy vang lên ngay khi bà Minh Nguyệt xuất hiện trước ống kính, với giọng nói chắc nịch và ánh mắt thẳng thắn. Bà không né tránh, cũng không vòng vo. Bà đến để nói về một điều lớn hơn, vượt xa những ồn ào thường ngày. Việt Nam, đất nước đã đổi thay. Trong không gian của một buổi phát sóng trực tiếp, bà mở lời bằng cách gợi nhớ đến những mảnh vụn ký ức còn tồn tại trong cộng đồng hải ngoại. Đã từng có những cuộc biểu tình ồn ào, những cuộc tranh luận đầy giận dữ, nơi mỗi người cố gắng gán nhãn cho người khác. Người mới sang thì bị xem là cộng sản đội lốt, người lên tiếng khác biệt thì bị dè bỉu, tẩy chay. Những vết nứt ấy, theo thời gian, không hàn gắn mà chỉ khoét sâu thêm khoảng cách. Nhưng rồi bà Minh Nguyệt đặt ra một so sánh gây sốc, trong khi chúng ta cứ loay hoay với những chiếc nhãn vô nghĩa, thế giới bên ngoài đã nhìn Việt Nam bằng một ánh mắt khác. VinFast xuất hiện tại Mỹ với những chiếc xe điện. Vietnam Airlines mở đường bay thẳng nối liền hai bờ Thái Bình Dương. Và nhiều tập đoàn Việt khác đang từng bước chen chân vào thị trường toàn cầu. Việt Nam không còn là một quốc gia nhỏ bé chỉ được nhắc đến qua ký ức chiến tranh, mà đang hiện diện như một đối tác, một sức mạnh mới nổi trong mắt bạn bè quốc tế. Quá khứ có thể đau thương, nhưng không thể là xiềng xích trói buộc mãi mãi, bà nói. Trong câu chữ, người ta nghe thấy cả sự mệt mỏi với định kiến cũ, lẫn niềm tin mạnh mẽ rằng Việt Nam đang bước sang một trang mới. Câu chuyện bà bắt đầu không chỉ là lời phản bác lại những cáo buộc cá nhân, mà là một lời nhắc nhở. Đã đến lúc phải nhìn Việt Nam bằng con mắt của hiện tại, một đất nước đang vươn lên, đáng để tự hào, chứ không phải mãi giam mình trong quá khứ chia rẽ. Trong căn phòng nhỏ, ánh sáng dịu hắt lên gương mặt bà Minh Nguyệt. Giọng bà đều đặn nhưng không giấu được những nhấn nhá gay gắt, như từng nhát dao cắt vào khoảng không. Những người lẽ ra phải là điểm tựa, phải là chỗ dựa cho cộng đồng, rốt cuộc lại chính là người gieo thêm chia rẽ. Bà dừng lại, mắt hơi nheo lại, rồi nói tiếp, nếu không có người đủ bản lĩnh để dẫn dắt, ai sẽ là người đưa cộng đồng tiến lên? Những lời ấy vang lên như một tiếng gõ mạnh vào cánh cửa vốn đã rạn nứt từ lâu. Người ta vẫn quen nhìn các vị chủ tịch cộng đồng, các nghị viên, như những biểu tượng. Nhưng với bà, hình ảnh đó đã méo mó. Thay vì gắn kết, họ quay sang công kích, dùng truyền thông để đánh lẫn nhau, để giành phần đúng, để kéo thêm người về phe mình. Hình ảnh những đoạn video, những buổi phát biểu đầy ẩn ý, những bài viết kêu gọi chia rẽ hiện về trong tâm trí bà, như vết dao cứa mãi vào một vết thương chưa bao giờ lành. Bà không hét to, nhưng từng chữ được thốt ra đều dồn nén. Có gì đó giống như một lời buộc tội, nhưng cũng đồng thời là một lời cầu cứu. Bà hỏi, không chỉ hỏi người đối diện trong trường quay, mà hỏi cả những ai đang theo dõi bên ngoài, ai thật sự đủ tấm lòng để kéo mọi người lại gần nhau. Ai dám đứng lên không vì quyền lợi, không vì đảng phái, mà vì cộng đồng này. Hình ảnh trong đầu bà như chồng chéo, một bên là những buổi họp rộn ràng khẩu hiệu, ồn ào tranh cãi, một bên là khuôn mặt thờ ơ của những người trẻ Việt kiều, họ chẳng còn mấy quan tâm đến chuyện chống hay không chống, họ chỉ muốn có công việc ổn định, được sống yên bình. Sự đối lập ấy như một lằn ranh không thể xóa. Bà biết mình đang đụng chạm đến những cái tên vốn được xem là không nên nhắc tới, nhưng bà vẫn nói bằng giọng chắc nịch, như thể sự thật kia không thể nào chối bỏ. Có những người thay vì ngồi xuống để bàn bạc, để góp ý, lại chọn cách đi theo phe này, phe kia. Hôm nay kề vai, ngày mai phản bội. Đó không phải là lãnh đạo, đó chỉ là kẻ cơ hội. Không khí trong phòng thu lắng xuống. Người cầm máy quay khẽ dịch chuyển góc, bắt lấy ánh mắt đầy thách thức của bà. Ánh mắt ấy vừa như muốn chất vấn, vừa như muốn khơi gợi. Trong khoảnh khắc, người xem có thể cảm nhận được một thứ áp lực vô hình, rằng lời bà nói không chỉ dành cho vài cái tên cụ thể, mà dành cho cả một cộng đồng đang ngồi phân tán đâu đó, mỗi nhóm một góc, mỗi nhóm một nỗi căm hờn riêng. Bà nhấn mạnh thêm, giọng trầm hơn, nhưng sức nặng tăng gấp bội. Nếu còn mãi thế này, chúng ta sẽ đi đến đâu? Một cộng đồng cứ cãi nhau triền miên thì sẽ được gì? Chúng ta có thể vỗ ngực tự xưng là đại diện cho người Việt, nhưng thử nhìn lại, chúng ta đang đại diện cho cái gì ngoài những màn công kích vô nghĩa? Câu hỏi rơi xuống, lặng im một nhịp. Người ta không nghe thấy tiếng trả lời, chỉ nghe thấy tiếng thở nặng nề của chính mình. Đó chính là khoảnh khắc bà muốn tạo ra, một khoảnh khắc buộc mọi người phải dừng lại, đối diện với cái bóng của mình trong gương. Bà không nói thêm, chỉ ngả người nhẹ ra sau, đôi bàn tay đan vào nhau. Trong khoảnh khắc ấy, sự im lặng của bà còn sắc bén hơn ngàn lời buộc tội. Nó khiến người ta chao đảo, khiến người ta phải nhìn lại. Nếu những người lẽ ra dẫn dắt lại chính là kẻ tạo rạn nứt, thì liệu cộng đồng này còn bao nhiêu cơ hội để tiến lên?
Trong phòng thu ấy, giọng bà Minh Nguyệt bắt đầu chậm lại, như thể muốn kéo mọi người đi xa khỏi những tranh cãi cũ để nhìn vào một bức tranh lớn hơn. Bà hơi ngẩng mặt, mắt ánh lên một tia sáng vừa kiêu hãnh vừa kiên định. Việt Nam không còn là một quốc gia nhỏ bé, bị bỏ quên ở góc nào đó của bản đồ. Việt Nam đang bước ra thế giới, đang được đón nhận và nhìn bằng ánh mắt khác. Câu nói ấy vang lên, rồi nhịp kể bất ngờ nhanh lại. Bà liệt kê một cách dồn dập, VinFast những chiếc xe điện trưng bày ở triển lãm Mỹ, chạy trên đường phố Mỹ, Vietnam Airlines, đường bay thẳng nối liền Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh với San Francisco, và còn nhiều doanh nghiệp khác đang xếp hàng chờ cơ hội. Người xem như bị cuốn đi bởi nhịp điệu, giống như nhịp tim đang dồn lên khi nghe đến những thành tựu đầu tiên. Bà ngừng lại một chút, giọng hạ xuống, mềm hơn nhưng không kém phần sắc bén. Đừng nghĩ Việt Nam chỉ là quá khứ chiến tranh. Đừng nghĩ chúng ta chỉ là một dân tộc đi sau. Nhìn xem, thế giới đang mở cửa. Và Việt Nam, chính Việt Nam, được mời bước vào. Trong sự chậm rãi ấy, có gì đó vừa tự hào vừa đau đáu. Giống như một người đã chứng kiến cả những ngày đen tối nhất, nay bất ngờ thấy ánh sáng chiếu rọi, nhưng vẫn lo sợ người khác chưa kịp nhận ra. Trong trí tưởng tượng của bà, hình ảnh hiện lên rõ ràng. Một chiếc VinFast VF8 màu trắng bóng loáng trên sàn triển lãm Los Angeles, nơi những vị khách da trắng, da đen, da nâu tò mò sờ tay vào vô lăng, chụp hình, hỏi han về giá cả. Ở một góc khác của thế giới, logo sen vàng của Vietnam Airlines rực sáng dưới nắng chiều California. Chiếc máy bay hạ cánh chậm rãi nhưng dứt khoát xuống đường băng San Francisco. Những cảnh tượng đó, với bà, không chỉ là thương mại, mà là biểu tượng, một quốc gia từng bị bỏ lại phía sau, nay đang tiến vào trung tâm sân khấu. Các vị có thấy không, bà hướng ánh mắt vào ống kính. Mỹ đã chìa tay, thế giới đã mở cửa. Vậy tại sao chúng ta, những người Việt ở đây, lại cứ khăng khăng ngoảnh mặt? Giọng bà gắt lên, nhịp tăng dồn dập. Rồi ngay lập tức, bà thở dài, thả chậm nhịp kể. Có lẽ vì nhiều người vẫn chỉ nhìn Việt Nam qua lăng kính của những năm tháng đã qua. Nhưng thế giới không chờ đợi chúng ta. Thế giới đi tới. Và Việt Nam đã và đang đi cùng thế giới. Câu chuyện không còn là một bản tin khô khan. Nó mang theo sự run rẩy của một người vừa phẫn nộ vừa tự hào. Phẫn nộ vì cộng đồng của mình cứ vướng vào vòng xoáy cũ kỹ, tự trói chân. Tự hào vì đất nước mà bà đã từng rời đi, nay trở thành một cái tên được nhắc đến với niềm ngưỡng mộ. Ánh mắt bà Minh Nguyệt ánh lên sự hoài niệm. Bà nhớ về những ngày gia đình mình lầm lũi sau 1975, chạy ăn từng bữa, sống trong chật vật. Lúc đó, nếu ai nói rằng vài chục năm sau, những sản phẩm mang thương hiệu Việt sẽ đặt chân vào Mỹ, có lẽ không ai tin. Nhưng giờ, nó đã thành hiện thực. Bà ngẩng mặt, trong ánh mắt như có giọt nước long lanh, nửa tin nửa ngỡ ngàng. Một lần nữa, bà trở lại với giọng đều đặn nhưng thấm vào từng chữ. Đây không còn là chuyện biểu tình hay chống đối. Đây là một sự thật, Việt Nam đang có chỗ đứng. Và nếu chúng ta không học cách ngẩng cao đầu, nhìn nhận, thì chính chúng ta sẽ bị bỏ lại. Căn phòng im phăng phắc. Người nghe như bị cuốn vào cái vòng xoáy cảm xúc bà tạo ra, khi thì dồn dập, khiến tim đập gấp gáp, khi thì chậm rãi, nặng như đá đặt trên ngực. Một khoảnh khắc, người ta không còn nghe thấy bà chỉ đang nói về VinFast hay Vietnam Airlines. Người ta nghe thấy một lời khẳng định, Việt Nam đã đổi khác, và điều đó đáng để tự hào. Trong khoảnh khắc lặng đi sau những lời nhấn mạnh về sự hiện diện của Việt Nam tại Mỹ, bà Minh Nguyệt bỗng đổi giọng. Không còn chỉ là câu chuyện về xe điện hay đường bay thẳng, bà đưa người nghe vào một tầng sâu hơn, tầng của chiến lược, nơi những quyết định chính trị và quân sự định hình cả tương lai khu vực. Quý vị có bao giờ tự hỏi, bà khẽ nghiêng người, giọng chậm lại, tại sao một đất nước như Mỹ, vốn có vô số đối tác toàn cầu, lại quan tâm đến Việt Nam đến vậy? Câu hỏi vang lên, không vội vàng, nhưng chứa đựng sức nặng khiến cả căn phòng thu như đông cứng lại. Bà không để khoảng lặng kéo dài. Ngay lập tức, nhịp điệu trong lời kể dồn nhanh, như những bước chân khẩn trương trên một hành lang quyền lực. Mỹ lo lắng trước sự trỗi dậy của Trung Quốc, lo ngại viễn cảnh Đài Loan rơi vào tay Bắc Kinh. Philippines đã cho phép Mỹ mở căn cứ, nhưng chừng đó chưa đủ. Biển Đông, mạch máu thương mại của thế giới, cần thêm một cột mốc, và Việt Nam, với vị trí chiến lược, đã trở thành mảnh ghép không thể thiếu. Bà ngẩng lên, ánh mắt sáng rực, như thể muốn khắc sâu từng chữ. Việt Nam không chỉ là một thị trường. Việt Nam là một trụ cột trong thế trận Thái Bình Dương. Nhịp kể bỗng chậm lại, chuyển sang sự trầm ngâm. Bà gợi nhắc hình ảnh những con tàu chở hàng khổng lồ lướt qua Biển Đông, nơi từng cơn sóng cuộn trào che giấu biết bao toan tính. Bà để cho người nghe tưởng tượng ra bản đồ khu vực,
từ eo biển Malacca lên tới Đài Loan, từ Philippines sang tới Việt Nam, một hành lang mà Mỹ buộc phải giữ bằng mọi giá. Và giữa hành lang ấy, Việt Nam sừng sững, vừa là đối tác, vừa là điểm tựa. Quý vị thấy chưa? Bà hạ giọng, đôi mắt khẽ nhíu lại. Mỹ cần Việt Nam không chỉ để bán xe, bán máy bay. Mỹ cần Việt Nam như một đồng minh để giữ thế cân bằng. Câu nói rơi xuống, sắc lạnh, khiến người nghe có cảm giác như đang đứng trong một phòng họp kín ở Washington, nơi bản đồ thế giới trải dài trên bàn và Việt Nam hiện lên như một quân cờ quan trọng. Rồi bà thở nhẹ, giọng dịu xuống, như muốn lấy lại nhịp. Nhưng hãy nhớ, bà nhấn mạnh, một mảnh ghép không thể thay thế có quyền ngẩng cao đầu. Bà để câu nói trôi đi, chậm rãi, cho khán giả thấy niềm tự hào đang cháy rực trong từng chữ. Trong tâm trí bà, hình ảnh Việt Nam không còn là đất nước từng bị bom đạn xé nát. Thay vào đó, bà thấy một Việt Nam đứng trong những cuộc gặp cấp cao, nơi Tổng thống Mỹ bắt tay lãnh đạo Việt Nam, nơi quốc kỳ hai nước tung bay cạnh nhau trong ánh nắng. Bà kể điều đó không phải bằng số liệu khô khan, mà bằng sự rung động thật sự của một người từng sống cả hai bên chiến tuyến, từng hiểu thế nào là bị coi thường, và nay thấy quê hương mình được trọng vọng. Giọng bà lại dồn lên, mạnh mẽ hơn, giống như một nhát búa giáng vào không khí. Chúng ta không còn là kẻ ngoài lề. Chúng ta đang ngồi trong bàn cờ lớn, và chính Mỹ đã thừa nhận điều đó. Không gian dường như nặng trĩu. Người nghe, dù là ở trong phòng thu hay bên ngoài màn hình, đều có thể cảm nhận được luồng khí căng thẳng len vào từng lời bà. Một thứ căng thẳng không đến từ sợ hãi, mà từ sự nhận thức rằng đây không chỉ là câu chuyện của thương mại, mà là sự khẳng định vị thế. Bà ngả nhẹ về sau, đôi mắt ánh lên tia nhìn xa xăm. Trong giây lát, bà như không nói với khán giả nữa, mà nói với chính mình. Tôi đã chứng kiến đất nước tôi đi qua những ngày đổ nát, tôi đã thấy cảnh người thân ngã xuống, tôi đã rời đi trong mất mát. Và giờ đây, tôi thấy Việt Nam trở thành nơi cả thế giới phải nhìn đến. Câu nói vừa như một lời thú nhận, vừa như một lời khẳng định, khiến không ai có thể thờ ơ. Bất ngờ, bà trở lại với sự đanh thép. Nếu quý vị còn nghĩ rằng có thể phủ nhận Việt Nam, thì quý vị đã đi ngược lại cả dòng chảy của thế giới. Và dòng chảy ấy, thưa quý vị, không ai có thể chống lại. Câu chốt vang lên như một hồi chuông. Bà dừng lại, im lặng, để khoảng trống tự lấp đầy bằng sự suy ngẫm của người nghe. Ở đâu đó ngoài kia, có thể có người lắc đầu, có người nén tiếng thở dài, cũng có người siết chặt bàn tay vì tự hào. Nhưng tất cả đều không thể phủ nhận, Việt Nam đã ở một vị thế khác, và lời bà nói là sự thật mà ai cũng phải đối diện. Trong khoảnh khắc lời nói của bà Minh Nguyệt vừa trùng xuống sau những phân tích chiến lược, bất ngờ giọng bà bật cao, mạnh mẽ, như một tiếng chuông gõ thẳng vào tâm trí người nghe. Không còn là những lập luận chính trị khô khan, mà là một mũi tên nhắm thẳng vào trái tim cộng đồng. Trong khi doanh nghiệp Việt Nam mang công nghệ mới, tạo ra việc làm, mang đến hình ảnh một đất nước đổi mới, thì vẫn có những nhóm nhỏ. Bà dừng lại, đôi mắt quét qua ống kính, ánh nhìn sắc như lưỡi dao. Những nhóm nhỏ ấy chỉ biết lặp đi lặp lại những khẩu hiệu cực đoan, vô nghĩa, la hét giữa đường phố. Giọng bà bỗng dồn dập, từng chữ như tiếng búa nện xuống bàn. Vậy tôi hỏi, ai mới thực sự bị bỏ lại phía sau? Ai đang sống trong hiện tại, và ai đang tự giam mình trong quá khứ? Không khí trong phòng thu như nghẹt lại. Hình ảnh bà gợi ra khiến người nghe không thể không hình dung. Ở một bên, những chiếc xe VinFast lăn bánh trên đất Mỹ, những người lao động được tuyển dụng trong các nhà máy, những hợp đồng thương mại được ký kết, những chuyến bay Việt Nam Airlines kết nối trực tiếp hai bờ đại dương. Ở bên kia, những gương mặt đỏ gay gắt trong các cuộc biểu tình lác đác vài chục người, tay giương cao khẩu hiệu, miệng hô vang những câu chữ đã cũ mòn. Bà kể bằng giọng chậm lại, gần như thì thầm, nhưng chính sự chậm rãi ấy lại khắc sâu thêm nỗi tương phản. Một bên là những bước tiến lớn lao, mở ra tương lai, một bên là tiếng ồn nhỏ bé, lạc lõng giữa dòng chảy của thế giới. Trong đôi mắt bà thoáng hiện một tia thương cảm, như thể bà không chỉ phê phán, mà còn tiếc nuối cho những người vẫn chưa chịu mở mắt. Tôi nhìn họ, bà nói, giọng nghẹn lại trong thoáng chốc, và tôi thấy sự mỏi mệt, thấy những khuôn mặt già nua vẫn níu kéo một thời đã mất. Nhưng quý vị ạ, thời ấy qua rồi, không ai có thể quay lại được. Bất chợt, bà lại siết chặt tay, giọng bùng lên mạnh mẽ. Chúng ta không thể chống lại tương lai bằng những chiếc loa phóng thanh cũ kỹ. Chúng ta không thể tự nhốt mình trong vòng xoáy hận thù mà bỏ lỡ cả một thời cơ đang đến gần. Người quay phim chĩa máy vào sát gương mặt bà, và chính lúc ấy, khán giả có thể thấy một đôi mắt đầy lửa, nơi sự giận dữ hòa lẫn với niềm tin cháy bỏng. Một thứ giận dữ không nhằm phá hủy, mà nhằm lay tỉnh. Bà Minh Nguyệt ngả nhẹ về phía sau, hơi thở gấp gáp,
nhưng giọng bà không mất đi sự chắc nịch. Bà hạ thấp giọng, để từng chữ rơi xuống như những viên đá nặng nề. Khi Việt Nam tiến vào Mỹ bằng trí tuệ và sức lao động, mà quý vị vẫn chỉ biết đứng bên đường hét lớn, thì chính quý vị sẽ là những kẻ bị bỏ lại. Câu nói ấy khiến cả căn phòng chìm trong im lặng. Trong khoảnh khắc, người ta nghe rõ tiếng tim mình đập, nghe rõ nỗi sợ len lỏi, sợ mình thật sự đang tụt lại, sợ mình đang trở thành kẻ lạc hậu ngay trên chính mảnh đất từng nghĩ là nơi trú ngụ an toàn. Bà khẽ nhắm mắt một giây, rồi mở ra, giọng đanh lại lần cuối, lịch sử sẽ không chờ đợi chúng ta. Việt Nam đang đi lên. Ai đi cùng, sẽ thấy ánh sáng. Ai ngoảnh mặt, sẽ tự chôn mình trong bóng tối. Lời kết ấy không phải là một lời hô hào. Nó giống như một nhát chém, chia đôi khoảng không, buộc người ta phải lựa chọn, hoặc chấp nhận sự thật, hoặc tự nhận lấy sự lạc lõng. Và chính trong giây phút ấy, cao trào của câu chuyện vỡ òa không còn chỉ là một bài phát biểu, mà là lời cảnh tỉnh đầy sức nặng, một hồi chuông thức tỉnh cả một cộng đồng. Không khí trong phòng thu đặc quánh lại. Sau khoảng lặng nặng nề, bà Minh Nguyệt bỗng ngồi thẳng lưng, hơi ngả cằm về phía trước, như một con sói già chuẩn bị cất tiếng gầm. Giọng bà vang lên, rõ ràng và không một chút ngập ngừng. Chống cộng cực đoan là ngu xuẩn. Không ai có thể ngăn được dòng chảy của lịch sử. Việt Nam sẽ tiến lên, dù quý vị có la hét hay không. Từng chữ rơi xuống như đá tảng, khiến khán giả theo dõi qua màn hình cũng phải nín thở. Không còn là sự phân tích, không còn là lời khuyên, đó là một lời tuyên bố, một tiếng gõ mạnh vào cánh cửa đã lâu bị khóa chặt bởi thành kiến. Bà dừng lại, mắt mở lớn, ánh nhìn xuyên thấu. Gương mặt gầy gò của người phụ nữ từng trải in hằn nếp nhăn nhưng sáng bừng khí chất. Trong ánh mắt ấy có sự giận dữ, nhưng giận dữ ấy lại đi cùng niềm tin bất diệt. Quý vị có thể tiếp tục căm ghét, có thể tiếp tục dương biểu ngữ, có thể chửi rủa không ngừng. Nhưng thử hỏi, tiếng hét đó có chặn được bánh xe thời đại đang lăn về phía trước không? Bà nghiêng đầu, giọng cao vút, rồi bất chợt hạ xuống, trầm khàn như nhát dao cứa. Không, tuyệt đối không. Người quay phim vô thức siết chặt tay vào thân máy, ống kính hướng thẳng vào bà, ghi lại khoảnh khắc hiếm hoi khi một con người, bằng cả cuộc đời mình, dám cất tiếng gọi thẳng vào nỗi sợ hãi và sự cố chấp. Bà tiếp tục, giọng bà lúc dồn dập như mưa rơi, lúc lại chậm rãi như sấm gầm xa xăm. Việt Nam đã từng đứng dậy từ tro tàn, từ máu và nước mắt. Hôm nay, đất nước ấy tiến lên bằng công nghệ, bằng trí tuệ, bằng bàn tay lao động của thế hệ mới. Và quý vị ngồi đó, nghĩ rằng vài tấm biểu ngữ sẽ ngăn được sao? Nét mặt bà thay đổi, đôi mày cau lại, đôi mắt nhòe ánh sáng. Có giây phút bà như bật khóc, nhưng bà kìm lại. Tôi nói thế này không phải vì tôi sợ, mà vì tôi thương. Tôi thương cho những người vẫn giam mình trong quá khứ, bỏ lỡ cơ hội đi cùng thế giới. Giọng bà bỗng rít lên, nhưng không phải rít của thù hận, mà là rít của quyết tâm. Việt Nam không cần xin phép ai để đi lên. Việt Nam sẽ tiến lên, bởi vì đó là quy luật. Không có ai, không có tiếng hò hét nào có thể quay ngược bánh xe ấy. Khán giả ở ngoài kia, mỗi người mang một trạng thái khác nhau. Có người sững sờ, có người nhíu mày phẫn nộ, nhưng cũng có người run run nắm chặt bàn tay, trong lòng dấy lên một niềm tự hào không tên. Bà Minh Nguyệt ngồi im vài giây, thở mạnh, rồi đột ngột đứng dậy. Cử chỉ ấy làm cả không gian như rung chuyển. Tôi đã sống qua những ngày đen tối nhất. Tôi đã thấy máu người thân tôi đổ xuống, đã chứng kiến cảnh đất nước điêu linh. Và tôi cũng thấy đất nước ấy đứng dậy. Vậy tôi hỏi, có ai dám nói Việt Nam không thể tiến lên? Giọng bà vỡ òa, mạnh mẽ đến mức người nghe có cảm giác nó xuyên qua cả màn hình, vang thẳng vào tim mình. Quý vị có thể quay lưng, nhưng Việt Nam không quay lại. Quý vị có thể chống, nhưng Việt Nam vẫn đi tới. Bà khựng lại, rồi chậm rãi, nhấn từng chữ, đó không chỉ là sự thật, đó là định mệnh. Không gian lại rơi vào im lặng. Người ta nghe thấy tiếng tim đập dồn, nghe thấy hơi thở nặng nề. Nhưng hơn hết, người ta cảm thấy một thứ sức mạnh vô hình vừa tràn ngập khắp căn phòng, vượt ra ngoài sóng truyền hình, lan sang cả những góc nhỏ xa xôi của cộng đồng. Trong khoảnh khắc ấy, bà Minh Nguyệt không còn là một nhân vật trong buổi phát sóng. Bà trở thành tiếng nói đại diện cho một niềm tin, cho một khẳng định không thể phủ nhận, Việt Nam sẽ tiến lên, bất chấp tất cả. Trong căn phòng thu nhỏ bé, nơi ánh đèn hắt sáng gương mặt mệt mỏi nhưng rực khí chất của bà Minh Nguyệt, bầu không khí bỗng trở nên tĩnh lặng đến kỳ lạ. Sau tất cả những lời chất vấn, những ký ức máu và nước mắt, bà khẽ khép mi mắt một giây rồi mở ra, đôi mắt long lanh ánh sáng. Giọng bà chậm rãi, nhưng không còn nặng nề như trước, mà trở thành một nhịp kể ấm áp,
chứa chan niềm tự hào. Việt Nam, một đất nước từng đứng lên từ đổ nát, từng chịu bom đạn cày xới, từng chứng kiến hàng triệu gia đình mất mát, nhưng hôm nay, đất nước ấy đang vươn mình. Hình ảnh hiện về trong trí tưởng tượng của người nghe, những cánh đồng lúa vàng trải dài, những thành phố rực rỡ ánh đèn, những con tàu container chất đầy hàng hóa ra khơi. Bà để cho những hình ảnh ấy len vào trong lời kể, như một minh chứng không cần chứng minh. Chúng ta có VinFast, thương hiệu xe điện Việt Nam chạy trên đất Mỹ. Chúng ta có Vietnam Airlines bay thẳng đến San Francisco. Chúng ta có những doanh nghiệp mang tầm vóc toàn cầu. Và trên bàn cờ chính trị, Việt Nam đã trở thành mảnh ghép không thể thiếu. Giọng bà bỗng vang lên, cao hơn, như muốn đánh thức cả cộng đồng. Từ một quốc gia từng bị xem là bên lề, hôm nay chúng ta được các cường quốc bắt tay, được thế giới chào đón. Đó là sự thật. Đó là niềm kiêu hãnh của dân tộc này. Bà ngừng lại, thở sâu, rồi cúi nhẹ đầu. Trong thoáng chốc, đôi mắt ánh lên những giọt nước mắt chưa kịp rơi. Nhưng bà không để cảm xúc tràn ra. Bà giữ chúng lại, biến thành một nụ cười mỏng, đầy kiêu hãnh. Rồi bà ngẩng đầu nhìn thẳng vào ống kính. Cả căn phòng như chìm trong ánh nhìn ấy. Bà không còn chỉ nói với những người trong trường quay. Bà đang nói với hàng nghìn, hàng vạn con mắt đang dõi theo bên kia màn hình. Việt Nam đang đi lên. Mỹ đã bắt tay. Doanh nghiệp Việt đã hiện diện. Câu hỏi là, bà dừng một nhịp, để khoảng lặng rơi xuống. Khán giả như bị kéo sát lại gần hơn. Quý vị sẽ đứng ngoài nhìn, hay cùng chung tay để nâng tầm đất nước. Lời bà vang dội, nhưng lại không gắt gao. Nó giống một lời mời gọi, một lời nhắc nhở hơn là một sự phán xét. Ở đó có sự bao dung, có niềm hy vọng rằng ngay cả những người từng quay lưng cũng có thể quay lại, đứng cùng một hàng, nhìn về phía tương lai. Máy quay dừng lại ở cận cảnh gương mặt bà Minh Nguyệt, đôi mắt sâu, sáng và kiên định. Không còn bóng dáng của giận dữ, chỉ còn sự chắc nịch của một niềm tin. Một niềm tin rằng Việt Nam, sau bao mất mát, xứng đáng được tự hào. Và rồi, màn hình tối dần, chỉ còn vang vọng lại dư âm lời bà, một câu hỏi chưa có câu trả lời, nhưng mỗi người tự biết mình phải chọn thế nào. Nếu bạn đã nghe đến đây, hãy dành một phút để suy ngẫm, bạn sẽ đứng ngoài nhìn, hay sẽ chung tay để nâng tầm Việt Nam. Đừng quên để lại bình luận, chia sẻ suy nghĩ của bạn, và đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để cùng nhau lan tỏa niềm tự hào dân tộc.